Alo alo các bạn yêu, tôi là Richen Home. Thì hôm nay tôi sẽ hướng dẫn mọi người vẽ logo của app học tiếng Anh Duolingo. Đó là một con cú rất dễ thương bằng phần mềm vẽ Illustrator. Bây giờ mình bắt đầu nha. Đầu tiên tôi tạo một layer mới đặt tên là Grid. Trước khi vẽ thì các bạn hãy bật tính năng Smart Guides. Rồi mình vẽ một hình chữ nhật bao quanh con cú ha. Rồi bắt đầu tạo lưới thì mình vào Object, Path, Split into Grid. Ở đây cột tôi chia làm 6 phần, còn hàng thì tôi chia làm 10 phần. Thì giống như ngày xưa mình vẽ bản đồ, mình phải vẽ cái lưới trước, sau đó mình mới từ đó mình cân qua để mình vẽ một cái hình mới theo một cái tỷ lệ tương ứng. Tôi vẽ hai cái hình tam giác này là để căn là hai đường ngang rồi đường dọc giữa, rồi mọi người cho nó opacity nhỏ để dễ làm việc. Khóa cái layer grid lại, rồi tôi tạo một cái layer mới đặt tên là body để vẽ phần body cho con cú. Đổi sang màu xanh, rồi chỉnh stroke bằng 1. Mọi người nhìn qua cái hình mẫu này thì cái body của nó sẽ nằm ở giữa và xa hơn đường lăn một chút xíu, lòi ra ngoài một chút xíu. Rồi phần bụng của nó là một cái hình bo tròn và nó không có chạm ngay cái đáy mà nó xích lên một chút xíu. Còn phần đỉnh đầu thì nó chạm ngay cái điểm trên cùng của hàng đầu tiên, nhưng mà để nó bo tròn chạm như vậy mình cần phải vẽ nó lên trên nữa, xích lên trên thì mới bo được. Chọn hai điểm cuối để bo tròn hết cỡ là làm phần bụng nha. Phần đỉnh đầu nó có lõm lên một chút xíu thì mình vào Pen Tool. Khi mà Pen Tool nó có cái dấu cộng nghĩa là thêm một cái điểm, rồi mình kéo cái điểm đi xuống, bắt đầu mình làm bo tròn cho hai điểm hai bên và cái điểm ở dưới cho nó giống hình. Hình con cú này nha, thì mọi người để ý là nó giống như là một cái hình đối xứng vậy đó, thì nửa bên trái và nửa bên phải y chang nhau. Vậy thì giờ mình sẽ dùng một công cụ vẽ, chỉ cần vẽ một nửa bên trái thôi thì bên phải nó sẽ tự động auto là nó vẽ đối xứng lại cho mình, thì cái hình của mình sẽ cân đối. Mình tạo một layer mới tên là Transform. Tạo add bar bằng cách nhấn Shift O. Phần add bar này sẽ bao quanh phần lưới lúc đầu mình vẽ ha. Ngay tại cái layer Transform này mình vẽ một hình chữ nhật ra ngoài phạm vi của add bar. Nhấp vào đây, chọn Align to Add Board, rồi căng giữa, căng đều hai bên. Rồi đến bước quan trọng này thì mình giữ nguyên hiện trường nha, vẫn giữ cái layer Transform, vẫn chọn layer Transform. Rồi vào Effect, Distort, Transform, chọn Transform. Rồi trong cái ô Options này mình sẽ nhấp chọn vào những cái tích này tôi đang để nè. Rồi Flex, Reflect thì chọn X bởi vì nó đối xứng qua trục ngang. Rồi còn phần này thì mình sẽ chọn ngay cái nút ở giữa vì nó đối xứng ngay trục giữa. Copy mình chọn 1, ok. Rồi mọi người nhìn lên trên Appearance thì nó xuất hiện một cái effect mới này, đó là Transform. Appearance này nó sẽ chứa tất cả những cái thuộc tính, những cái effect hiệu ứng của layer. Mình muốn chỉnh sửa thì chỉ cần nhấp vào là có thể chỉnh sửa được. Rồi tôi đổi tên cho layer con này là Frame ha. Bây giờ mình sẽ thử nè, hình chữ nhật, hình tròn này đó, chỉ cần vẽ một bên thôi là bên kia nó tự động vẽ đối xứng cho mình, vi diệu. Rồi bây giờ mình bắt tay vào vẽ phần con mắt của con cú trước nha. Vẽ một hình chữ nhật bo góc, vào Object, Path, Offset Path, chọn -10, sau đó lại tạo tiếp một cái hình tương tự như vậy để làm tròng mắt nha, cái tròng màu đen á. Rồi hơi dài cho nên tôi co nó lại bằng cách quét các cái điểm nằm ở dưới nè, sau đó mình chọn mũi tên đi lên để cho nó xích lên. Chứ nếu như bạn scale nó bằng cách là thu nhỏ, thu ngắn nó lại thì nó sẽ không giữ được cái bo tròn lúc đầu cho mình đâu. Vẽ một hình tròn ở đây, nó là cái điểm trắng lung linh trên mắt ấy.
Mình vẽ tới cái miệng thì bắt đầu bằng một hình tròn, tiếp tục vẽ một hình chữ nhật, cắt đi 1/4 của hình tròn ha. Rồi ở đây thì mình sẽ shift chọn hình tròn lại, shift chọn hai hình đó, Shape Builder Tool và nhấn Alt hoặc là Option để bỏ đi những phần thừa. Kéo cái miếng này lên trên vị trí miệng, đó là cái phần miệng ở dưới, phần cam đậm. Rồi tiếp tục mình sẽ giữ Alt hoặc là Option, kéo lên trên để nhân đôi, sau đó là xoay ngược lại, Scale, nhấn Shift để giữ tỷ lệ ha. Ở đây mình sẽ tinh chỉnh một chút xíu. Mình vẽ phần chân bằng một hình chữ nhật bo góc. Vẽ đến phần cánh thì mình xem lại cái phần hướng dẫn ban đầu. Shape cánh này nó được tạo ra từ 1/2 của hình tròn, nhỏ hơn một chút xíu, và bo góc hai bên. Thì cái cánh mang qua góc là 298 độ này, và cái phần cánh này mình còn có thể làm được lông mày và cả phần lông bụng ở dưới. Vẽ một hình tròn, một hình chữ nhật, cắt 1/2 hình tròn ha, chưa tới 1/2 đâu. Rồi mình dùng công cụ Shape Builder Tool và loại bỏ đi những phần không cần thiết. Đem hình cái cánh này qua bên con cú và mình cho scale nó có chiều ngang bằng với thân body của con cú. Sau đó bo góc để cell. Tôi copy ra thêm một bảng nữa để một xíu nữa mình dùng ha. Tôi cần đưa cái shape cánh này vào trong layer của cái layer transform để bắt đầu vẽ đối xứng. Nhấp chuột phải vào layer này, chọn transform, rotate để xoay một góc lại trừ 298 độ. Căng lề trái cho hai cái cánh này nó ra dạt ra ngoài hai bên và căng nó sát với lại phần trên cùng của mắt. Tạm thời ẩn layer cánh này đi để vẽ những thành phần còn lại nha. Bấm chữ R để chọn cái điểm cố định, sau đó là mình di chuyển cái phần còn lại để nó xoay một cái góc mà mình mong muốn. Rồi mọi người nhìn cái hình mẫu này, mình có một cái đường cong thì nó sẽ giao với lại lông mày và và cái mắt kéo dài xuống cái miệng, thì mình sẽ vẽ một cái hình chữ nhật như thế này. Do là cái miệng hồi nãy tôi vẽ chưa đúng lắm nên bây giờ mình có thể sửa lại nha. Mình chỉnh cho những cái nét nào mà nó phụ thôi á, cho opacity nhỏ lại để dễ nhìn. Rồi bật lại layer cánh nè, cũng cho layer này mờ đi, rồi mình copy này ra và xoay nó lại ngược lại một cái góc 298 độ ban đầu để nó trở thành một cái hình bán nguyệt ngang. Rồi mình scale lại để bắt đầu vẽ cái phần lông bụng. Sau khi vẽ xong rồi thì mình sẽ xóa bớt những cái layer nào thừa đi. Rồi đến phần tô màu, mình sẽ chọn layer, từng layer một, vào eyedropper tool để chích màu từ phiên bản thật. Mọi người cho cái layer cánh này nằm ở dưới cùng ha. Công cụ tô màu này á, thì cũng tương tự như mình vẽ thôi, mình chỉ cần tô màu một bên thì bên kia sẽ auto fill màu cho mình.
Loại bỏ thuộc tính ở đây á, là mình sẽ bỏ đi hết những cái hiệu ứng và biến nó trở thành vector bình thường. Mọi người quét chọn hết một phần ở bên trái, đừng chọn cái body nha, vào Object, Expand, Appearance. Rồi, mình nhìn qua bên cái bảng layer thì bây giờ cái layer transform nó đã được rã ra thành 2 group riêng. Một group là bên tay trái và một group là bên tay phải. Mình có thể nhấp chọn cả hai cái ha, và sau đó là dùng Shape Builder Tool để merge hai cái shape này lại thành một. Sau đó là mình tinh chỉnh một chút để cho hình mình trở thành hoàn chỉnh hơn. Đây là chuyên mục quảng cáo không ai trả tiền cả. Tới ngày hôm nay thì tôi đã học được 110 ngày của app này rồi. Thì nó có rất là nhiều cái bài học theo chủ đề nè, có đủ thứ loại tiếng cả. Mỗi ngày thì mình check in, mình học một lần, mình sẽ có thể có quyền set cái kinh nghiệm của mình, kiểu như là điểm thì từ 20, 10, 50 điểm gì đó. Đây là profile của tôi hơi bị lười học nên được ít điểm.